Bức tranh này là nạn nhân của bệnh trì hoãn. Mình chuyển nhà về đây được 9 tháng rồi, nhưng với rất nhiều lý do. Đằng thì là bận sắp xếp nhà cửa này, quy hoạch vườn tược, trồng trọt, chăn nuôi, dạy học này, rồi nhà đông người thiếu không gian riêng, vân vân mây mây. Mà mình đã hết lần này đến lần khác trì hoãn việc hoàn thành bức tranh này, dù chỉ còn một vài phần chi tiết nữa thôi. Sự trì hoãn có thể kéo dài như vậy là bởi vì trong khoảng thời gian ấy đối với mình còn nhiều việc khác nữa quan trọng hơn việc vẽ tranh. Nhưng bởi vì vẫn còn dang dở, nên việc vẽ nốt bức tranh cứ như cây gai đâm vào mình mỗi ngày từng chút một. Cho đến một ngày, những nhát đâm đã đủ nhiều để khiến mình không thể phớt lờ nữa. Mình nhận ra là không phải bức tranh, mà chính mình đang bị giam hãm bởi những lý do bao biện cho cái cách làm việc không đến nơi đến chốn ấy. Mình thiếu một mục tiêu và kế hoạch hoàn thành cụ thể cho công việc này. Hôm nay mình quyết định tự giải phóng mình. Mình học vẽ thông qua cuốn sách này, cuốn sách Kỹ thuật vẽ sơn dầu của họa sĩ Nguyễn Đình Đăng. Thì đây là cuốn sách hướng dẫn khá là chi tiết về kỹ pháp vẽ sơn dầu nhiều lớp. Mình rất là thích cái phương pháp vẽ này, phương pháp vẽ sơn dầu cổ điển. Đây là bức vẽ đầu tiên. Mình tập vẽ theo phương pháp này. Mình vẽ con gái mình. Còn đây là bức vẽ thứ hai. Mình thích vẽ từ bé và cũng có một chút năng khiếu, nhưng vì không có định hướng và mục tiêu nên niềm yêu thích ấy cũng dần bị bỏ quên. Mãi cho đến khi cách đây khoảng 2 năm, khi cuộc sống có phần ổn định hơn, mình mới nhen nhóm ý tưởng về việc học vẽ. Nhưng mình đã không biết bắt đầu từ đâu. Mình cần thời gian để thâm nhập từ bước đầu tiên, và mọi thứ cứ mở dần ra trong quá trình mình tìm kiếm. Mình vẽ rất ít trong khoảng thời gian này. Nếu nói rằng là do thiếu kế hoạch rõ ràng thì xem ra đã quá xem nặng việc lên kế hoạch rồi. Thực ra động lực lớn nhất khiến mình làm một điều gì đó không phải là do có lên kế hoạch hay không, mà là bởi mình biết rõ vì sao mình muốn làm việc ấy. Mình chưa đặt mục tiêu và lên kế hoạch cụ thể cho việc vẽ, mà hầu hết mới chỉ vẽ tùy hứng, là bởi vì mình chưa có lý do rõ ràng cho việc mình phải vẽ. Cho đến khi mình tìm thấy trang blog của họa sĩ Nguyễn Đình Đăng, mình đọc gần như tất cả những bài nghiên cứu mà chú đã đăng lên về triết lý, lịch sử và kỹ thuật trong hội họa. Nhờ vậy mà mình đã tìm thấy cách vẽ mà mình muốn học, lựa chọn được tinh thần mà mình muốn truyền tải qua tranh. Đó có lẽ sẽ là một hành trình dài mà mình sẽ tiếp tục chia sẻ trong những video tiếp theo. Những mục tiêu rất đẹp đẽ đã được hình thành. Mình muốn vẽ để thấy được trong lĩnh vực mà mình yêu thích này, mình có thể làm tốt đến đâu
và muốn gửi gắm qua tranh của mình những thông điệp nhân văn, kỳ diệu của cuộc sống. Nhưng vẫn còn thiếu một thứ gì đó khiến mình vẫn cứ trì hoãn việc học vẽ, mà đến hôm nay mình mới thực sự nhìn rõ. Mình thiếu mục tiêu phát triển bản thân một cách cụ thể, rõ ràng và rốt ráo thông qua việc học vẽ. Muốn thấy mình có thể làm tốt đến đâu là một mục tiêu quá mơ hồ. Với mục tiêu này thì mình có thể tùy ý muốn làm đến đâu thì làm, vẽ bao nhiêu thì vẽ, đầu tư bao nhiêu thì đầu tư. Mình đã học vẽ theo kiểu tùy hứng trong suốt 2 năm qua với rất ít thành tựu. Bây giờ nhìn lại, mình thấy mình quá tệ khi đạt được kết quả ít ỏi trong một khoảng thời gian dài đến thế. 2 năm, 730 lần mặt trời mọc rồi lặn. Vậy mà mình vẫn ở đây với một dự định nhỏ còn dở dang. Cái cách mình thấy mình quá tệ ấy lại khiến mình vô cùng có động lực. Bởi vì mình rất không muốn thấy mình tệ. Mình muốn thấy mình tốt hơn mỗi ngày cơ. Thế là mình quyết định đặt mục tiêu và lên kế hoạch thật cụ thể trong một năm tới. Đặt ra thời hạn hoàn thành cho từng bức tranh. Hôm nay trời lạnh quá. Buổi sáng thì mình sẽ phải xuống vườn để cho con thú nó ăn.
Việc chăm sóc động vật hay làm vườn thường đem lại cảm giác thư giãn vì đầu óc hầu như không phải bận tâm suy tính điều gì. Nhưng khi ngày nào cũng phải làm như một nghĩa vụ thì không phải lúc nào mình cũng cảm thấy thoải mái. Như có hôm trời vừa lạnh vừa mưa, hoặc là những ngày có rất nhiều việc khác phải xử lý thì mình chỉ làm theo kiểu cho xong trách nhiệm thôi. Nhưng cũng may mắn là không có nhiều ngày như vậy lắm, nên dù sao thì mình khá là thích công việc này. Mình thích là vì mình yêu cái vẻ hồn nhiên và tinh khôn của bọn thú. Yêu quá trình nảy mầm và lớn lên đầy kỳ diệu của những mầm cây. Yêu nét đẹp thuần khiết và hiền lành của hoa cỏ. Tạo tác với thiên nhiên giúp mình sáng tạo và tận hưởng cuộc sống được rất là nhiều. Mình nhận ra rằng bất cứ việc nào khiến mình thấy một cách rõ ràng và sâu sắc rằng mình có thể phát triển tâm thức được thông qua việc ấy thì mình sẽ có rất nhiều động lực để thực hiện. Đó cũng chính là mục đích sống mà mình đã tìm được và cảm thấy chẳng còn mục đích nào xứng đáng hơn nữa. Dù mình đã có khoảng thời gian trì hoãn việc vẽ tranh, nhưng rõ ràng mình đã có bước thay đổi rõ nét thông qua việc quyết định sẽ học vẽ. Đó là sự nhận ra khía cạnh thiếu khuyết của bản thân mình. Mình thiếu thói quen làm việc có mục tiêu và có kế hoạch. Việc nhận ra này không chỉ giúp mình thay đổi trong việc học vẽ, mà trong toàn bộ đời sống của mình. Cỏ thực sự là một thử thách đối với mình ấy. Hôm trước mình đã thử vẽ cái thảm cỏ này rồi, nhưng mà vì nó xấu quá mình phải làm mờ nó đi, và hôm nay mình sẽ vẽ lại. Hôm nay đỡ xấu hơn một chút để mình vẽ.
Hôm nay mình dậy vẽ từ 4 giờ sáng. Bình thường thì giờ này sẽ là giờ thiền của mình. Nhưng hôm nay mình có kế hoạch dậy vẽ sớm luôn, vì trong ngày còn phải vừa hoàn thành nốt bức vẽ, vừa phải làm thêm nhiều việc khác nữa. Sau cái ngày mà mình dựng được khung tranh lên, soạn bút vẽ và chuẩn bị dung dịch pha màu vẽ, mình mới nhận ra là thực ra việc mình có nhiều việc phải làm, hay việc sống trong môi trường thiếu không gian riêng tư không hề cản trở việc vẽ. Thậm chí trong ngày, mình có thể liên tục chuyển đổi giữa việc vẽ và những việc khác một cách trơn tru mà không cảm thấy có một chút khó khăn nào. Mình trở nên linh hoạt và năng động hơn hẳn khi có một kế hoạch làm việc chi tiết trong một ngày. Mình mở một tiệm bánh online với mục đích giúp cho các con mình được rèn luyện một số năng lực và phẩm chất, và một tiệm bán gia vị mix sẵn do chính mình sáng chế công thức với mục đích giúp cho mình và mọi người trong gia đình có được một số bài học và trải nghiệm mới. Đồng thời mình quay trở lại với việc vẽ và làm vlog. Với khả năng của mình thì ngần ấy việc là nhiều, đủ để mình phải luôn bận rộn. Khi phải xử lý nhiều công việc đồng thời như vậy, kế hoạch và thời khóa biểu chính là cứu cánh của mình. Ban đầu mình liên tục phải hối thúc bọn trẻ bám theo những kế hoạch do mình lập ra, nhưng việc này quá sức mệt mỏi, bởi vì kế hoạch là của mình chứ không phải là của các bạn ấy. Và thậm chí có lần, sau một ngày phải làm đồng thời nhiều việc như vậy, thân thể rã rời, mình ngồi đơ người và tự hỏi, mình đang làm tất cả những việc này cuối cùng để làm gì? Trong khi mọi thứ rồi cũng sẽ tiêu tan, ngay cả thân mạng mình đang sống đấy, nhưng rồi cũng sẽ chết. Cảm giác này đã đến rất nhiều lần trước đây, nhưng mình không vội tìm cách thoát ra, bởi vì mình tiên đoán được rằng sáng mai sau một giấc ngủ tròn đầy, mình sẽ lại tràn đầy nhiệt huyết sống. Và đúng là như thế thật. Sau hôm ấy, mình nhận ra là khi cùng làm việc thì tất cả mọi người đều phải cùng lên kế hoạch. Thế là mình ngồi lại với bọn trẻ, cho chúng tự ghi chép các đơn hàng, tự tính toán và thống kê số lượng bánh cần phải làm, tự lên kế hoạch để làm đủ số lượng đúng thời hạn. Và kết quả thực sự ngoài mong đợi của mình. Các bạn bám sát lịch làm việc đã định trước, thậm chí đủ tập trung từ 6 giờ sáng đến tận 8 giờ tối để hoàn thành vượt cả chỉ tiêu, với rất ít sự nhắc nhở của mình. Hôm nay mình vừa vẽ, vừa hỗ trợ các bạn làm bánh từ sáng sớm cho đến tối muộn. Nhưng cuối ngày, mình đã không còn bần thần tự hỏi, mình đang làm những điều này để làm gì nữa rồi. Khi tỉnh táo và sáng suốt, mình biết rõ rằng mình làm tất cả những việc này để khám phá chính mình, khám phá xem đâu là giới hạn của mình có thể chịu đựng, vượt qua và đạt được những gì. Đó là hành trình mà mình chưa biết rõ đích đến. Nhưng mỗi lần bước qua được một giới hạn nào đó, mình lại cảm thấy mình đã rũ bỏ được những vách ngăn để chạm gần hơn vào chính mình. Một người đã từng sống theo cảm hứng như mình, nay lại có thể yêu thích việc đặt mục tiêu và lên kế hoạch đến thế, là bởi vì mình đã hiểu được rằng cảm hứng sống có thể cho mình những ý tưởng tuyệt vời, nhưng một kế hoạch mới giúp mình hiện thực hóa và thăng hoa được với những ý tưởng ấy.